Thanh Thảo xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Thưa quý vị, mỗi tuần vào một khung giờ rất quen thuộc, chúng ta lại đến với hành trình của các bé. Và hành trình ấy luôn mang đến cho chúng ta rất nhiều những điều thú vị. Trước khi bắt đầu hành trình, cho phép Thanh Thảo được giới thiệu hai vị khách mời đang có mặt tại phim trường. Đầu tiên xin được giới thiệu diễn viên Phi Phụng. Và nhân vật khách mời thứ hai đó là thạc sĩ Tô Nhi A, hiện đang công tác tại Trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ chúng ta cùng làm quen với hai nhân vật chính của tập phim ngày hôm nay thưa quý vị. Xin mời. Huyện Hóc Môn, một huyện ngoại ô của thành phố, với những con đường làng quanh co thoáng mát, điểm xuyết bởi sắc tươi tắn của những bông hoa đủ màu. Trong bầu không khí yên bình êm đềm ấy, sẽ có những cô bé cậu bé lần đầu lên đường giúp đỡ bố mẹ và gia đình. Nguyễn Quốc Khôi Nguyên, 4 tuổi 2 tháng, gia đình hay gọi anh chàng với một cái tên rất đáng yêu, Đốm. Đốm là một cậu bé chững chạc, hơi nói nhiều một chút và cũng rất dễ than thở. Dù chỉ 4 tuổi, nhưng với anh chàng thì là đàn ông nên phải luôn cố gắng giúp đỡ những người xung quanh thật nhiều. Bố mẹ đi làm, bà ngoại đưa em gái sang nhà bà Thụ để tập văn nghệ. Anh chàng ở nhà cùng với cậu. Trong lúc cậu bận rộn với mẹ bánh trong bếp thì Đốm lại đang say sưa với các trò chơi độc đáo. Sau một hồi thì Đốm quyết định vào giúp đỡ cậu, dù chỉ là xếp bánh vào hộp. 15 cái vô hộp này nha. 15 cái à cậu Cuốn? Đúng rồi, 15 cái. Ngay lúc mẹ bánh còn đang dở dang thì... Alo. 2. Dạ. 3. 4. Rồi. Con xong rồi cậu Cuốn ơi. Rồi, giờ Đốm lên đây với cậu nè. Rắc cái sô-cô-la này lên trên mặt cho cậu nha. Nhanh lên, để đi giao bánh nữa nè. Nhưng có vẻ công việc trong chiều nay của Đốm chưa dừng tại đó. Bây giờ cậu bận làm bánh nha. Bây giờ con lên nhà bà Thủy, con đón em My nha. Dạ. Rồi tiện thể con giao cho cậu cái bánh này cho bà nha. Dạ. Mà con biết xong cái bánh này nó mong chạy lắm, con phải đi thật nhanh nha. Đi thật nhanh để cho nó khỏi chạy nghe không? Rồi con đi. Nhớ về sớm nghe không, rồi cậu cho ăn bánh nha không? Dạ. Một lời dạ thật to, Đốm hăm hở lên đường đến nhà bà Thụ với nhiệm vụ đón em và giao bánh. Quãng đường mà anh chàng phải vượt qua là 700 mét. Hành trình một mình chắc có nhiều cô đơn. Với chiếc bánh kem trên tay, có lẽ anh chàng chẳng thể mà la cà được. Liệu hành trình chỉ một mình của anh cả sẽ có những biến cố gì đây? Biết cô Nhi A chờ đợi cái gì không? Chờ cái lời than á, cái tiếng dạ cuối cùng của con nghe nó khổ hả? Cho nên là bây giờ cái chặng đường 700 m mà có một mình thì cái lời than chắc là nó sẽ được tuôn trào ở cái đoạn đường này nè, mà không biết Không có, nhưng mà thêm một vấn đề từ xưa đến giờ chúng ta thấy là nếu mà con đã lớn khôn mà đi giao bánh, đi lấy bánh rồi này nọ mà bánh sinh nhật á thì không có cái yếu tố về thời gian, cho nên là để xem là cái tính trách nhiệm ở cái chỗ thương cái bánh như thế nào, nó cũng là một áp lực với cậu bé mà phải đi đón em nữa. Không biết là như thế nào đây, xách cái này như thế nào đây mà đi 700 mét. Đúng rồi. Dạ, một cái đoạn đường cũng gian khổ đây. Không biết anh này có giao hàng tận nơi không? Gặp rồi đón em ở về nhà nữa rồi đó. Rồi bây giờ để xem anh chàng shipper bánh kem của chúng ta sẽ đi như thế nào trong hành trình này. Xin mời quý vị bắt đầu. Rời nhà với những bước đi dứt khoát, nhưng chẳng mấy chốc lời than thở đã bắt đầu. Quá. Thêm vài bước thì lời than thở trở nên dồn dập. Nặng quá. Anh chàng cho rằng than thật nhiều thì sức nặng cũng nhờ vậy giải tỏa được phần nào chăng? Lúc này sự uy hiếp từ chú cún con chẳng khiến Đốm bận tâm, bởi anh chàng còn đang phải vật lộn với gánh nặng của riêng mình mà. Than thở vậy nhưng có một việc mà anh chàng không thể quên. Ôi, nặng quá. Ôi dạ, nặng quá. Ôi, nặng, đau quá. Dù nặng hoài là vậy, nhưng chẳng thể từ từ
hay dừng chân nghỉ mệt. Bước chân cứ ngày một gấp gáp và vội vàng hơn. Và sau quãng đường 300 mét, lần đầu tiên ngoài hai từ nặng quá, anh chàng thốt lên một câu khác. Bà ngoại ơi! Bà ngoại ơi! Bà ngoại! Mỏi tay quá. Giữa lúc đang than thở thì Mà nhất định không bỏ cái bánh xuống nha. Bánh kem. Rất có nổi tay. lý do thật sự cho bối rối của anh chàng là đây. Con đi ra đường rồi. Dạ bà ngoại, mẹ em ơi. Dạ mẹ con đi đằng kia, bà con đi đằng kia, đi đằng kia kìa. Xa lắm không đi nổi được đâu. Mẹ có điện thoại không? Sao con gọi? Thế con mà lấy cũng biết điện thoại, bà ngoại không biết con làm sao không biết. Dạ mẹ cho con số điện thoại. Không 952 051. Đâu bà không biết. Bà thở giờ bà không có xài, bà không có chơi, bà không biết. Bên kia kìa. Nếu ngoại không có điện thoại thì chẳng giúp được con rồi, con đành tiếp tục hành trình thôi. Lần đầu một mình nên dù vẫn là con đường quen thuộc, nhưng những bất an và nhầm lẫn là không tránh khỏi. Rồi. Thiệt ra anh đâu có đi lạ. Ui. Anh đi thì quen thuộc cái con đường này mà. Anh rối thôi. Nặng dễ sợ. Nãy giờ chỉ một vấn đề thôi. Vẻ Nặng mặt quá. ngơ ngác của anh chàng dường như đã thu hút một chú đi ngang qua đường. Ồ, con đi đâu đây? Dạ con đi bán bánh cho biếu bà. Ở đâu? Nhà bà ở đâu? Nhà bà ở cái cửa đen á. Cửa đen như vậy làm sao mà chú biết nhà cửa này, nhà này cũng cửa đen nè. Không phải. Sao? Là chú. Sẽ nhờ chú giúp đỡ thế nào đây? Chú giúp sao với con đây? Quá. Nặng quá hả? Cầm con ơi. Giờ chú cầm con rồi, chú cũng đâu biết nhà bà đâu, rồi chú lấy gì chú đi ăn luôn nha. Chú xách về chú ăn nha. Thôi gì bánh của bà á. Vì chú có ý định ăn chiếc bánh, vậy nên dù nặng thì cũng đành tự mình tiếp tục thôi Đi bố luôn. ơi. Đi. Thôi rồi càng xa càng tốt đi. Nè. Nhưng ông chú cũng chẳng yên tâm với anh chàng, thế là Sao? Bà phải đứng rồi con đi nặng. Rồi, con xách cho chú rồi. ngay lập tức có sự thay đổi về xưng hô. Đấy con. Ở chị đừng đưa con rồi. Nhưng mà bác không chạy nhanh, đó là bánh của con sẽ chạy mất đâu. Đúng rồi, bánh chảy hết rồi, giờ sao con kiếm nhà bà được? Ủa cái này bây giờ là cái bánh hay Quyết là... định của anh chàng là Bác chạy nhanh lên. Giờ nặng quá, lấy xách cho con đi mai. Giờ sao đây? Chú không phải mua vừa đem về nhà chú nữa. giải pháp của anh chàng đốm là Điện thoại không? Chú gọi điện thoại đi. Chú gọi điện thoại đi, nhà không có. Con có chơi mà. Chú gọi điện thoại á. Rồi. 952 051. Xíu. Gì cũng như là phải bà không nha. Nó đang đổ chuông á. Alo. Alo. Mẹ ơi, con đi lạc đường rồi. Con đang ở đâu? Giờ con đang đứng chỗ nào? Mẹ đến chỗ nhà bà này nè. Trời ơi, con chỉ đường vậy rồi sao Là con? kia kìa. Bạn tên gì? Mẹ đón con nếu mua bánh nó chạy hết bây giờ. Con đang đi đâu vậy? Dạ, con đang qua nhà bà Hậu đưa bánh. Không, mà bây giờ con đang đứng chỗ nào? Con phải đi làm rồi. Bây giờ con tạ đi, con đang đứng chỗ nào? Phải chỉ đường chứ. Con đến chỗ này nè. Con có gì? Ở đó không có chỗ nào. Đúng rồi. Nhà này nè. Nhà này nè. Không phải nhà đó không phải. Mẹ ơi, con đang đến ở đây. Tại cho mẹ xem là con xung quanh kế bên con có cái Ba bác nhà mẹ ở đâu? Là tên gì? Là tên Ngọc. bà Ngọc làm nghề gì con? Bạn Ngọc ở đây. Nhưng mà nhà bà Ngọc làm nghề gì? Nhà bà Ngọc nhà
bà tới ngay chỗ Nghĩa Trang nè. Đang nghe bà tới chỗ Nghĩa Trang xong rồi con đó. cậu Nghĩa Trang xong rồi con ra lên. Rồi bây giờ mình chạy đường anh nha. Dạ. Bây giờ con có nhớ đường tới trường học của con không? Biết. Đó, nó cứ đi thẳng đi rồi ra quẹo vô cái đường mà tới trường học của con. Thì nhà bà Thụ á, là nhà Thụ nhà màu xanh lắm đây. Đến đây là cái tượng chúa với cái đá, nhớ chưa? Nhớ rồi. Rồi đi mình đi làm tiếp nha. Dạ. Cảm ơn chú, cảm ơn bà. Rối ren vậy đó nhưng mà vẫn rất Vẫn là anh chàng dứt khoát. Ngay khi xác định lại con đường trong trí nhớ, Đốm vội vã lên đường. Chỉ cần thêm 200 mét nữa là đã đến nhà bà Thụ để đón Emmy và đưa bánh cho bà rồi. Đúng ra rồi. Yeah, sắp tới nơi rồi. sắp tới nơi rồi, vui đó. Anh đi tới đó anh nhớ rồi đó. Nhớ rồi. Vừa đến cửa nhà bà, anh hai lập tức thông báo cho em gái sự xuất hiện của mình. Nha, bà cảm ơn con nha. Bà đem bánh này đi lên cho các bà nha. Đi cặp vào Emmy. Bây giờ bà dặn con như vậy này. Bà gửi em đi về cho con dẫn em về đàng hoàng nhá. Không có la em nhá. Con không có cho em xuống xe nhá. Con hứa với bà nha. Bây giờ con về với anh Đốm nhá. Giờ con ngồi lên xe nha. Con không có được xuống xe nha. Ngoan nha. Con giỏi quá, con đi rước em nè. Đó, cô tặng cho con cái này về hai anh em chơi nha không? Dạ. Dạ. Rồi hai anh em về nhà chơi ngoan nhá. Dạ. Bà đưa chị em đi, con đường cho em lên. Thanh tay chào bà, con thanh tay chào các bà đi. Đặng Nguyễn Kiều Ân, 2 tuổi 4 tháng, cả nhà thường gọi cô bé với một cái tên dễ thương, My. My là cô bé độc lập và cá tính, đôi khi hơi bướng bỉnh. Hành trình 700 m với trách nhiệm chăm sóc em của Đốm sẽ ra sao đây? Hồi nãy á, thì xách bánh rồi bây giờ thì là nhưng mà đẩy cái em. vấn đề là cứ đẩy em như thế này và bà dặn một câu là dứt khoát không được xuống xe nha. Anh này thì ảnh có một chút nguyên tắc nhưng mà ảnh cũng rất là linh hoạt. Mà cô Nhi chỉ quan tâm một chuyện thôi. Hồi nãy ảnh đi ảnh than có một mình ảnh thôi. Và khi ảnh than một mình ảnh sẽ vượt qua những cái khó khăn đó một cách cô đơn lạc lõng, nhưng mà rồi phải qua. Đúng. Nhưng mà bây giờ có cô em mà thường con gái á, nói gì nói chứ người ta cũng tinh ý lắm. Rồi không biết là ai chịu trận ai đây. Bây giờ anh cứ đẩy ở phía sau như thế này. Nhiều khi đẩy lẹ quá rồi cổ đạo không được, cổ quay qua cổ la nữa đây. Đó, thành thử không biết là ai giúp đỡ ai đây. Ngoại biết là mấy cô gái cỡ này khó tính lắm, 2 tuổi mấy nè, cho nên là bây giờ chúng ta theo dõi xem là hành trình của hai anh em có gặp rắc rối gì không nhé. Điều chỉnh tư thế thật vững chắc, anh và em vui vẻ lên đường trở về thôi. Cứ ngồi thật vững, mọi việc đã có anh hai lo rồi. Hào hứng vững vàng là thế, nhưng bánh xe vừa lăn chưa được bao vòng thì đã trở thành... Thêm một nhân vật cần Đốm quan tâm chính là bộ đồ chơi vừa được tặng này. Sau một hồi đạp và đạp, đôi chân nhỏ có chút mỏi rồi, vì quyết định di chuyển xe theo cách mới. Trong lúc My gắng sức đẩy xe bằng đôi chân nhỏ thì anh Đốm cũng đang dần... Nhưng với cô bé 2 tuổi thì việc điều chỉnh hướng chẳng dễ mà. Nói đi nhanh để tránh mưa, nhưng anh cả lại đang bị phân tâm bởi một vật nào đó. Tính ra cô My này có hợp tác ghê ha. Đi ngoài xe. Gắng sức đạp, nhưng sức lực của cô bé 2 tuổi chẳng mấy chốc mà. Nhưng việc chiếc xe ngày càng lệch hướng thì quả là khó điều khiển mà. Vẫn là có sự điều chỉnh của anh hai là tốt nhất. Tới tới nhà rồi My ơi. Thế My đi đâu vậy con? Sao vậy? Dẫn em về đàng hoàng nhá. Con không có cho em xuống xe nhá. Rồi anh hai lên đạp hả anh hai? Anh hai kiểm tra xe, anh hai kiểm tra xe.
xoay xoay, đạp đạp, vài động tác cơ bản là anh hai đã có thể sửa xe cho em xong rồi nè. Anh đã xem. Hỏi em đi bay. Rồi mi thả tay đi. Anh dẫn xe mi nói nha. Mi tự đi được hả? Quẹo, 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 quẹo. Quẹo. Nhanh. Mình thích quay đó. Dục nhanh, nhưng thực tế Đốm lại đang muốn tìm chỗ nghỉ giải lao chút thôi. Rồi nghỉ chút đi. Chỉ là đứng lên cao, nhìn mọi vật thu vào tầm mắt, dừng chân ngắm trời một chút thôi, thì bao mệt mỏi đều tan biến rồi. Chưa được bao xa thì My đột nhiên thông báo. Anh lại nhanh nha. Xin lỗi nha. Trời ơi, ông này không chăm em thấy trọng ghê luôn á. Trời, làm sao My đạp là anh dừng lại anh xin lỗi liền vậy đó. Có thợ mồ hôi hả? Trời ơi, hơi thương quá. Với thương My nha. Ổn rồi, ra ngoài trời mưa rồi. Bên đó tiếp đi. Tiếp tục. Đấy My à. Bên đó. Đây, My chạy đi. My tự chạy đi. Chị này chỉ chạy không có bên phải bên trái gì hết á, có đường là con chạy thôi. Hả? Chạy đi. Trong khi cô em lọc cọc phía sau, ông anh an nhàn đi trước đã nghĩ ra một trò chơi mới. Mau lên My ơi, sắp mưa rồi. Kèo. Không một lời mè nheo, My vẫn luôn cố gắng tự mình xử lý vấn đề. Còn ông anh giờ thì chỉ việc cắp đồ chơi đi trước thôi. Ơi anh ơi. Cuối cùng vẫn phải đích thân cô em nhắc nhở. Đây. Thì ra ý nghĩa của cú vẫy tay ấy là đây, nghỉ giải lao chút nào. Uống xong rồi ơi. Sau một hồi thả hồn vào cây cỏ hoa lá, Đốm quyết định. Đây. Em ơi, anh đưa anh. Nói đi, nhưng chân lại dính chặt trước cột điện. Tuần này đánh xe em đi tôi ra. Tao lấy là tôi sẽ tự trình vậy. Hệ quả của cuộc chiến cân não với bạch tuộc là Mà mình cầm cái này đen mỏi tay quá. Tránh xa em My của tôi nhưng ra. nhắc đến đồ chơi, ông anh hay phân tâm liền quyết định. Điện đó, nó là một cái nguyên liệu. Con cái. Thôi đi rồi, bữa nay chờ mình đó. Mình chưa có không vợ cuốn. Mình chưa có không. Mình chưa có không ông ạ. Mình chưa có không cậu cuốn. Đúng không? Đó. Mở cái xe đi. Rồi mình chạy đi. Chạy. Cầm cho. Nói em chạy, nhưng khi em vượt trước thì lập tức... Bây giờ biết không thương anh hả? Vì không biết thương anh hả? Quá ồn. Cái kiểu mà chàng trách móc á, đứng dậm chân chứ bộ. Đánh lên nội máu. Ok, đây. Lại đi nha. Đi lên.
tăng tốc nhưng không phải về nhà mà là Mua rồi. Gọi là nói mà. Mua rồi. Chồng mình ơi, cho trăm này nè. Cho trăm này. Lấy cho con một chai nữa. Hả? chợt nhớ cơn mưa có thể ào đến bất cứ lúc nào. Đốm lại quyết định. Mưa rồi đi về em ơi. Cầm mặt nó thôi. Cái cầm đó ơi. Nó chạy nhanh lên thật nhanh nha. Con mua nước gì? Dạ, nước trà xanh. Có tiền không? Không. Không có tiền đâu bác nha. Dạ, không phải cần kìa. Đi. Lần này sẽ về thẳng nhà hay còn tạt ngang tạt dọc đâu nữa không Đốm ơi? Mua rồi. Chạy nhanh lên. My ơi. Đây. Mày không theo mình. My ơi, mua rồi. Đi ơi. Đi ơi. Đi. Chạy nhanh lên. Mình có đông như đó. Mua cũng có hiện rồi. Mua quá. Tại đi My. Cả hai đã về đến trước ngõ nhà rồi. Giờ thì hãy mau tăng tốc về nhà thôi nào hai bạn nhỏ. Nhất định không chạy trước bỏ em ha. Lo cho em nghe chưa? Chạy. Chạy đi My. Chạy. Mình kém với anh. Chạy. Chạy mau lên mưa rồi. Tội nghiệp anh không? Mưa rồi thấy không? Tôi biết không chạy á. Đây. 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 Mưa rồi. Đi. Đây. Bối rối vì cơn mưa bất chợt, Đốm vẫn chưa nhận ra sự chật vật của Emmy thì phải. Mưa hết rồi anh rồi nè. Trên bụng nó Anh tưởng đâu là chơi chung được. Anh ghé vô miếng vô. đi. Đi cầm dùng anh đi này không mưa. Nhanh lên My ơi. Mưa rồi. Nhanh lên. Đi sao vậy My? Các bác kìa. Không dịnh tay lái luôn. Con lết từng khúc như vậy làm Thật sao? may ông anh vô tư này cũng đã nhận ra tình huống rối ren của em rồi. Dạ, My chạy. My chạy nhanh lên. My về rồi. Chuyến đi đầu đời của hai anh em đã kết thúc trong sự mất mẻ của cơn mưa rào bất chợt như vậy đấy. Tuy bối rối, tuy có lúc lơ đãng, nhưng mỗi ngày qua chắc hẳn anh Đốm sẽ càng thêm chững chạc để chăm sóc em thật tốt. Nó giá trị vô cùng. Sợ đi xe ngoài mất. Thương cái ông anh này gì đâu. Anh bởi hai vậy. giỏi quá. Thứ hai bảo là có con gái làm chị rồi mới thấy được giá trị của một bà chị. Còn đằng này ông anh này quá là dễ thương, quá là chu đáo. Rõ ràng là chúng ta cứ mặc định là đây là anh chàng rất là hay than vãn. Và đúng là anh cũng có than vãn trên đường đi. Bản chất của cái lời than vãn của Đốm á, nó như một cái kiểu để trút ra khỏi cái nặng nề đó thôi. Bởi vì nó thống nhất với toàn bộ cái tính cách của con, đó là con là một cái chàng trai rất là hướng ngoại. Mà cái cô em gái này cũng thấy thương, không có mè nheo anh ha. Đúng rồi. Yên lặng mà đạp xe vậy chứ không có nói là rồi sao muốn ngồi nghĩ cái ngoắc ngoắc gì nữa. Anh ơi em khát nước hoặc cái này không có gì hết. Thông qua câu chuyện của anh chàng Đốm ngày hôm nay, chúng ta mới thấy được giá trị của một ông anh cả chăm lo và yêu thương cho cô em gái như thế nào. Cảm ơn mẹ và bà ngoại đã mang đến một câu chuyện rất dễ thương về tình anh em cho hành trình Con Đã Lớn Khôn ngày hôm nay. Thưa quý vị, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 và quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube Con Đã Lớn Khôn. Xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Mà hồi mới sanh em sau á thì anh hai thì cũng hay ganh tị với em lắm, cũng đấm, tại vì hai anh em cách nhau chừng 18-20 tháng thôi. Cái cũng ganh tị với em,
canh mẹ không có ở đó, không có bà là đánh em. Ôi ôi. Nhưng mà dần dần thì giờ là thương em, biết nhường nhịn em lắm. Để làm sao để con bỏ cái tật đó của mình? Em của con mà con không thương thì thôi mẹ với em nghỉ chơi con ra. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.